Alo, 1, 2. Bây giờ ta vào lệnh gán, phép gán và lệnh nhập. Đầu tiên, cách khai báo biến. Ở đây ta khai ba cái biến kiểu số nguyên. INT là kiểu số nguyên. Khai báo biến NT. Phép gán nó là bằng. Ta chỉ cần nhớ gán bên phải cho biến bên trái. Ví dụ muốn gán 2 cho x, ta viết x bằng 2. Gán 2 cho x. Nếu viết 2 bằng x là sai. Vì lúc này ta gán x cho 2. Tương tự, nếu muốn gán biến A cho B, ta phải viết là B bằng A. Còn viết A bằng B là sai. Tương tự, muốn gán kết quả của A cộng B, A cộng B cho T, ta viết A cộng B, gán cái bên phải bằng đây. Cách viết đúng. Đây là phép gán khai báo biến. Và bây giờ là lệnh nhập. Để nhập giá trị vào một biến nào đó, ta dùng lệnh cin. Nhập A, cin A, cout giá trị A.
nhập A, giá trị A. Giá trị A 20. Tương tự nhập B, sin B. Ta lấy là A cộng B, sau đó gán cho kết quả T bằng A cộng B. Lúc này tổng 2 chấm nhập A 3 nhập B 2, tổng bằng 5. Plot x, y và s. Ta khai 3 biến x, y và s là kiểu số thực. Nhập x sin x, nhập y sin y. Ta lấy s bằng x cộng y và sao tổng A bằng 2 bằng 3, x bằng 3.2, y bằng 4.3, tổng 7,5. Để lấy số lẻ, ta dùng fixed set precision. 2 số lẻ. Hai, 3, 3.45. Ta có là 3 số lẻ.